Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 26, số khép lại cho tuần từ mùng 2 cho đến mùng 8 tháng 8 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ mùng 9 cho đến 15 tháng 8. Thưa ông Trần Khắc Minh, như ông đã lưu ý từ số 25, đấy chính là các nhà đầu tư tham gia vào thị trường tài chính quốc tế đều nên thận trọng và lưu ý ở những thời điểm công bố của chỉ số ADP, Unemployment Change, ISM và nhất là NFP của Mỹ kỳ tháng 7. Và đúng như những gì ông đã lưu ý, trong những thời điểm đó thì chỉ số DXY đã dao động rất mạnh. Vậy thì thưa ông có những lưu ý gì muốn đưa ra cho các nhà đầu tư, cũng như là ông nhận xét như thế nào về hiện tượng này ạ? Trong tuần vừa qua thì chúng ta được chứng kiến những dao động mạnh trong một số thời điểm. Ví dụ như là tối thứ Tư giờ Hà Nội, khi Mỹ công bố số liệu ADP Unemployment thì do số liệu thấp cho nên là DXY bị bắn tháo và vàng vọt lên. Sau đó nửa tiếng, thực ra thì không phải nửa tiếng, sau đó khoảng 15 phút thì thị trường bình ổn lại, và tiếp theo là một chuỗi số liệu về ISM của Mỹ thì lại tốt hơn dự báo khá nhiều, làm cho phản ứng tức thời của thị trường là dừng bán đồng đô la Mỹ và ồ ạt mua vào. Chúng ta được chứng kiến sau đó chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ DXY lên mạnh, đồng thời với nó là vàng bị bán cũng rất mạnh. Đặc biệt là thứ Sáu cuối tuần, khi mà chúng ta được xem công bố chỉ số non-farm payroll, thì thị trường cũng phản ứng khá mạnh. Đó là chỉ số non-farm payroll, hay chỉ số chính của non-farm payroll là số việc làm tạo ra trong kỳ tháng 7, vượt xa mức dự báo và sát mức mong đợi kỳ vọng là 943.000 việc làm được tạo ra trong kỳ. Đồng thời với nó là tỷ lệ thất nghiệp đang từ 5,9%, thì kỳ vọng là giảm xuống còn 5,7%. Tuy nhiên khi được công bố thì chỉ số thất nghiệp này xuống hẳn 5,4%. Như vậy là cũng vượt qua dự báo khá xa. Sau đó thì chúng ta thấy rằng là DXY tiếp tục tăng mạnh, vàng bị bán tháo cũng mạnh, đồng đô la Mỹ mạnh lên thì tất nhiên là vàng sẽ đi xuống. Nhưng một hiện tượng rất thú vị đó là ngoài chỉ số Nasdaq 100 có vẻ không ổn lắm, thì chỉ số S&P 500, chỉ số Dow Jones 30 của Mỹ cũng tăng rất tốt. Giao dịch dầu thô WTI kết thúc tuần cũng với một chỉ số rất là thất vọng, là đã thủng mức 68 đô la Mỹ một thùng. Như vậy tóm tắt một cái nhìn khá nhanh về chỉ số non-farm payroll thì như thế này. Số việc làm trong lĩnh vực giải trí và khách sạn tăng 380.000, số việc làm tăng 221.000 trong giáo dục, các chính quyền địa phương, và 40.000 trong giáo dục tư nhân. Việc làm trong các dịch vụ chuyên nghiệp và kinh doanh cũng tăng 60.000 trong tháng 7. Vận tải và kho bãi thêm được 50.000 việc làm trong tháng 7. Các ngành dịch vụ khác có thêm 39.000 việc làm trong tháng 7. Chăm sóc sức khỏe
tạo thêm được 37.000 việc làm. Việc làm trong lĩnh vực sản xuất tăng 27.000, chủ yếu trong lĩnh vực sản xuất hàng hóa lâu bền. Việc làm trong lĩnh vực thông tin tăng 24.000. Việc làm trong các hoạt động tài chính tăng 22.000. Việc làm trong lĩnh vực khai thác tăng 7.000 trong tháng 7, phản ánh sự gia tăng trong các hoạt động hỗ trợ khai thác. Việc làm trong ngành thương mại bán lẻ thay đổi rất ít trong tháng 7, có giảm 6.000 việc làm. Đấy là cái nhìn nhanh về số liệu non-farm payroll, cụ thể là số việc làm được tạo ra trong kỳ tháng 7 vừa qua. Như vậy, có thể đánh giá rằng kỳ vọng của Fed mà ông Jerome Powell đã từng nói là chờ đợi những tiến bộ đáng kể, thì chúng ta thấy non-farm payroll kỳ này đúng là có tiến bộ đáng kể thật. Và có lẽ với chỉ số non-farm payroll này thì nó đủ để Fed có thể chính thức thông báo về chương trình tapering, tức là rút ngắn việc mua vào trái phiếu vào kỳ họp Jackson Hole vào ngày 26 và ngày 28 tháng 8 sắp tới. Nó cũng là tín hiệu để thị trường ngầm hiểu rằng đã đến lúc chính sách nới lỏng tiền tệ của Fed cần phải thay đổi. Có lẽ là chúng ta sẽ chờ đợi vào cuối tháng để xem tình huống cụ thể như thế nào. Và do thị trường cho rằng thắt chặt và giảm mức mua vào trái phiếu sẽ sớm xảy ra, cho nên đã phản ứng khá rõ ràng, đó là tăng mua vào đồng đô la Mỹ, và tất nhiên là hàng hóa cũng như là các đồng tiền liên quan thì cũng dao động theo đồng đô la Mỹ. Tuy nhiên, có một điều rất thú vị, đó là các chỉ số chứng khoán chính của Mỹ thì cũng chưa có dấu hiệu gì là sẽ điều chỉnh mạnh. Chúng ta hãy chờ xem. Chúng ta cùng đi vào mục phân tích các chỉ số như là DXY, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ, thị trường tiền tệ với các cặp tiền tệ chính như là Euro USD cũng như là thị trường vàng và dầu thô. Thưa ông Trần Khắc Minh, ông có những nhận xét gì và những lưu ý như thế nào cho những diễn biến trong ngắn hạn sắp tới của những thị trường này ạ? Vâng, chúng ta tiếp tục đi vào phân tích cụ thể về mặt kỹ thuật đồng đô la Mỹ, các cặp tiền cơ bản cũng như vàng và dầu lửa mà chúng ta vẫn liên tục theo dõi. Đầu tiên, chúng ta quan sát đồ thị trung hạn của DXY, tức là chỉ số sức mạnh đồng đô. Trong đồ thị trung hạn thì chúng ta thấy cuối tuần thì chỉ số này đã vượt trở lại trên mức 92.63, tức là lại vượt lên trên đường trendline màu đỏ mà chúng ta quan sát thấy ở trên đồ thị. Đánh giá trung hạn vẫn chưa có gì thay đổi, đó là do ảnh hưởng của việc sẽ sớm thắt chặt tiền tệ của Fed thì đồng đô la Mỹ sẽ tiếp tục vững lên, và trong trung hạn có thể tiến lên vùng 94.8 cho đến 96.9. Trong đồ thị ngắn hạn tiếp theo thì chúng ta thấy kết thúc ngày thứ Sáu cuối tuần
thì chỉ số DXY đã đóng cửa ở xấp xỉ 92.74, vượt lên trên mức 92.63 và vượt hẳn, đóng cửa vượt hẳn lên trên đường trendline màu đỏ, hay còn gọi là đường neckline của mô hình giá vai đầu vai ngược. Nếu trong tuần tới ngắn hạn chỉ số này chỉ điều chỉnh nhẹ, kiểm lại khu vực 92.63 cho đến 92.6 rồi tiếp tục tăng lên, thì chúng ta sẽ thấy DXY tiếp tục hướng về khu vực 94.8 trong ngắn hạn. Liên quan chặt chẽ đến chỉ số DXY đó là cặp tiền euro đô la Mỹ, thì cũng trong ngày cuối tuần như đánh giá ở tuần trước thì cặp này đã không thể giữ vững được ở trên trendline hướng lên và đã xuyên thủng xuống dưới, đóng cửa ở phía dưới xấp xỉ mức 1.1763. Như vậy, đánh giá ngắn hạn, chỉ số này có thể sẽ tiếp tục hướng xuống khu vực 1.16 cho đến 1.15, khi mà khả năng rất lớn là chỉ số DXY vẫn mạnh lên. Rất có thể ngắn hạn thì cặp tiền này sẽ test lại 1 hoặc 2 lần nữa đường trendline màu đỏ chúng ta quan sát trên đồ thị. Cặp tiền thứ hai chúng ta phân tích đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Thì trong tuần vừa qua, đặc biệt là từ ngày thứ Tư, khi mà DXY bắt đầu quay đầu hồi phục, thì cặp tiền này cũng hồi phục theo, do các yếu tố đồng DXY mạnh lên và chứng khoán tiếp tục tăng trưởng, đặc biệt là chứng khoán Mỹ và chứng khoán Nhật tiếp tục hồi phục mạnh. Do đó, cặp tiền này lại vượt ngược trở lại và đóng cửa cuối tuần ở xấp xỉ 110.21. Đánh giá ngắn hạn, trong trường hợp tuần tới cặp tiền này vượt qua mức 110.6 thì có thể tiếp tục tăng lên. Nhưng nếu như không thể vượt qua được 110.6 thì cặp tiền này lại quay đầu hướng xuống, và mức điều chỉnh ngắn hạn có thể là về khu vực 108.7 cho đến 108. Đấy là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Chúng ta sang XAU, vàng chỉ số. Chúng ta nhìn vào đồ thị ngắn hạn daily thì thấy rằng trong phiên cuối tuần vàng đã bị bán rất mạnh và đóng cửa tuần ở mức 1.763 đô la Mỹ một ounce. Như vậy, đánh giá trong tuần tiếp theo ngắn hạn, rất có thể XAU sẽ tiếp tục hướng về khu vực quanh 1.725 đô la Mỹ một ounce. Thậm chí nếu mức này không giữ vững thì có thể sẽ hướng xuống khu vực 1.685 cho đến 1.680 đô la Mỹ một ounce. Cuối cùng thì chúng ta đánh giá về dầu thô WTI. Chúng ta thấy rằng là cuối tuần dầu thô đã xuyên thủng mức 68 đô la Mỹ một thùng. Như tuần trước tôi có đánh giá là nếu xuyên thủng khu vực
70 đến 68 đô la Mỹ một thùng thì dầu thô sẽ hướng về khu vực tiếp theo là 66 cho đến 65 đô la Mỹ một thùng và có thể xuống thấp hơn. Trong tình huống hiện tại, dầu có thể đi xuống tiếp vì thị trường khá lo ngại đến tình hình bùng nổ dịch Covid ở Trung Quốc. Hiện tại thì đã 18 tỉnh của Trung Quốc, tức là chiếm ra nửa số khu vực hành chính của Trung Quốc đã có dịch theo chủng Delta cộng, là chủng biến thể Covid lây lan rất nhanh, và thị trường lo ngại rằng rất có thể nền kinh tế Trung Quốc sẽ bị ảnh hưởng, do đó sẽ giảm cầu, trong khi lượng cung ra của OPEC cộng đang tăng mạnh. Do đó giá dầu có thể tiếp tục điều chỉnh đi xuống. Đó là những đánh giá cơ bản chúng ta vẫn thường theo dõi. Hẹn các bạn vào số tiếp theo. Xin chào. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Và thưa quý vị và các bạn, trong tuần này chúng ta cần lưu ý hai chỉ số sẽ công bố từ phía Mỹ. Đấy chính là CPI Consumer Price Index vào thứ Tư ngày 11 tháng 8 và chỉ số niềm tin người tiêu dùng vào thứ Sáu ngày 13 tháng 8. Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng phân tích cũng như là đưa ra những lưu ý tiếp theo cho thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.